cứng. Cả đi là trồng được khoảng 20 ngày rồi này. Bây giờ ta tiến hành chăm sóc cho cây này. Tỉa nhánh rồi có phần tỉa lá vàng với ngắt nhánh và đồ cà. Chúng ta tỉa mấy cái nhánh này đi rồi với lại cái lá già là xong. Tháng sau ta quay lại thu hoạch. Chào bà con nha. Nay tôi nếu cà nay đã là tháng rồi nha, đang ra hoa này. Đấy, hoa này. Đây. Hoa mà đã có quả cuộn rồi đấy. Đây, hoa đang ra cái chùm này này. Các bạn thấy không? Đấy, đây. Đang có quả đấy. Đây. Đây là cái đấy là quả với hoa. Hoa lên mấy tận ngọn này. Đấy, đấy. Đấy, các bạn thấy không? Đây có quả hoa quả này. Đây.
đang trong thời gian ra quả này. Đấy. Quả thì mới ngon. Cà là không phải chua đất ta trồng một lần thôi, một lần đi là ra để này người ta đợi kết quả thu hoạch, không phải có phân nữa. Đấy. Và làm theo tôi là quả nhiều, nhánh hắn là để 1-2 nhánh thôi nha. Này ta để 1-2 nhánh nha, cùng lắm là 3 nhánh nha, ngắt tránh nó đi nha. Đấy. Tránh thì cho nó tập trung lên hoa quả. Cái nhánh nào nó yếu là ta vạch bớt đi. Đấy. Nhánh nào nó khỏe, cái này 2 nhánh là ta để nhiều nhánh người ta vạch bớt đi. Mình đợi sau 10 ngày đến nửa tháng là mình đợi kết quả tôi thu hoạch nha. Chào nha.
chúc bà con thành công này. bà con thành công nha, ăn rồi nha. Đây bà con để ăn tiếp lần nữa nha. Hoa này, hoa đang hoa này, nụ này, đấy, rồi hoa này, đây, nụ đây. Bà con thu hoạch tiếp lần hai nha. Ta còn chăm bón được ta ăn tiếp. Đấy. Quả con này, đấy, đấy. Bà con thấy không? Thu hoạch cho mà còn đang còn nhiều quả.